Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm slime. Và các bạn cần đó chính là nước sạch, đồ đựng và đồ khuấy, hồ, nước, màu. Ở đây mình không có màu cho nên mình sẽ sử dụng mực. Không thể thiếu đó chính là bột giặt. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu làm. Trước tiên các bạn cho hồ ra một cái đồ để đựng, lượng tùy thích. Còn nửa chai cho nên mình sẽ cho hết luôn. Càng nhiều hồ thì càng to ha. Sau đó thì các bạn sẽ cho màu vô nha. Ok, và mình đã cho màu, bây giờ mình sẽ khuấy lên cho nó đều. Cho càng nhiều màu thì nó sẽ càng đẹp nha các bạn. Đây, màu xanh rất là đẹp. Sau đó mình sẽ cho tí nước vô. Thìa như của mình thì mình sẽ cho 3 thìa và mình sẽ khuấy lên cho thật là đều. Các bạn cho nước vô thì nó sẽ dẻo hơn. Rồi, bây giờ mình sẽ pha nước bột giặt. Đây là bột giặt. Và mình sẽ cho nước vô. Rồi mình cũng sẽ khuấy lên. Các bạn pha sệt sệt thôi, vừa đủ là ok rồi. Các bạn khuấy lên cho thật là đều. Cho tan bột giặt nha các bạn, không còn lẫn cợn nữa. Ok, và bây giờ mình sẽ cho vào cái hỗn hợp này. Rồi, mình sẽ khuấy lên nha. Khuấy cho thật là đều. Mình sẽ cho tiếp. Mình sẽ cho thêm nước và bột giặt. Và mình khuấy lên cho thật là đều. Mình sẽ cho hết vô. Rồi các bạn khuấy cho thật tan. Wow, nó đang đặc lại rồi các bạn ơi. Đây ha. Giờ thì mình sẽ lấy ra. Các bạn khuấy cho nó hết dính rồi như thế này. Sau đó mình sẽ chắc cái nước này ra nha. Ok, mình đã chắc ra. Và các bạn còn có một cái hộp như của mình ha, để bảo quản slime không bị cứng, không bị hư nha mấy bạn. Đây mình sẽ cho bạn xem nha. Đây là slime của mình nha. Nó chưa có săn lại, nó còn ướt đấy các bạn ạ. Rồi, sau đó các bạn sẽ cho vào hộp và đậy nắp thật là kín. Nếu các bạn muốn chơi thì các bạn lấy ra các bạn chơi. Chơi xong thì các bạn phải bỏ vô cái hộp để bảo quản. Nếu không bảo quản thì slime sẽ bị cứng nha. Và mình chúc các bạn thành công. Và nếu các bạn thích video này thì đừng quên bấm like, share và subscribe ủng hộ mình nha. Bye bye.